Trong video trước, bạn đã thấy cách định nghĩa hàm mất mát nội dung cho chuyển đổi phong cách Neutron. Tiếp theo, hãy xem xét hàm mất mát phong cách. Vậy phong cách của một hình ảnh có nghĩa là gì? Giả sử bạn có một hình ảnh đầu vào như thế này. Bạn đã quen với việc thấy một mảng tích chập như vậy tính toán các đặc trưng ở nhiều lớp ẩn khác nhau. Và giả sử bạn đã chọn một lớp L nào đó, có thể là lớp đó, để xác định thước đo phong cách của một hình ảnh. Những gì chúng ta sẽ làm là định nghĩa phong cách là sự tương quan giữa các kích hoạt trên các kênh khác nhau trong lớp kích hoạt L này. Vậy đây là ý của tôi. Giả sử bạn lấy lớp kích hoạt L đó. Vì vậy, đây sẽ là một khối kích hoạt NH nhân NW nhân NC. Và chúng ta sẽ hỏi các kích hoạt trên các kênh khác nhau tương quan như thế nào. Để giải thích ý của tôi bằng cụm từ có thể hơi khó hiểu này, hãy lấy khối kích hoạt này và để tôi tô bóng các kênh khác nhau bằng các màu khác nhau. Vì vậy, trong ví dụ nhỏ này, chúng ta có, giả sử, 5 kênh. Đó là lý do tại sao tôi có 5 sắc thái màu ở đây. Trong thực tế, tất nhiên, trong mạng Neutron, chúng ta thường có nhiều kênh hơn 5, nhưng sử dụng 5 kênh giúp việc vẽ dễ dàng hơn. Nhưng để nắm bắt phong cách của một hình ảnh, những gì bạn sẽ làm là như sau. Hãy nhìn vào hai kênh đầu tiên. Hãy nhìn vào kênh màu đỏ và kênh màu vàng và nói xem các kích hoạt trong hai kênh đầu tiên này tương quan như thế nào. Ví dụ, ở góc dưới bên phải, bạn có một số kích hoạt ở kênh thứ nhất và một số kích hoạt ở kênh thứ hai. Vì vậy, điều đó cung cấp cho bạn một cặp số. Và những gì bạn làm là nhìn vào các vị trí khác nhau trên khối kích hoạt này và chỉ nhìn vào hai cặp số đó, một ở kênh thứ nhất, kênh màu đỏ, một ở kênh màu vàng, kênh thứ hai. Và bạn chỉ cần nhìn vào hai cặp số này và xem khi bạn nhìn qua tất cả các vị trí này, tất cả các vị trí NH nhân NW này, hai số này tương quan như thế nào. Vậy tại sao điều này nắm bắt được phong cách? Hãy xem một ví dụ. Đây là một trong những hình ảnh trực quan từ video trước. Điều này đến từ, một lần nữa, bài báo của Matthew Ziller và Rob Fergus mà tôi đã tham khảo trước đó. Và hãy giả sử rằng kênh màu đỏ tương ứng với, Neutron này. Vì vậy, nó đang cố gắng tìm ra xem liệu có, bạn biết đấy, kết cấu dọc nhỏ này ở một vị trí cụ thể trong hình ảnh hay không. Và giả sử rằng kênh thứ hai này, kênh thứ hai màu vàng này tương ứng với Neutron này đang tìm kiếm một cách mơ hồ các mảng màu cam. Vậy việc hai kênh này có độ tương quan cao có nghĩa là gì? Chà, nếu chúng có độ tương quan cao, điều đó có nghĩa là bất cứ khi nào một phần của hình ảnh có loại kết cấu dọc tinh tế này, phần đó của hình ảnh có thể sẽ có màu cam nhạt này. Và việc chúng không tương quan có nghĩa là gì? Chà, điều đó có nghĩa là bất cứ khi nào có kết cấu dọc này, nó có thể sẽ không có màu cam nhạt đó. Và vì vậy, sự tương quan cho bạn biết thành phần kết cấu cấp cao nào trong số này có xu hướng xảy ra hoặc không xảy ra cùng nhau trong một phần của hình ảnh. Và chính mức độ tương quan cung cấp cho bạn một cách để đo lường tần suất các đặc trưng cấp cao khác nhau này, chẳng hạn như kết cấu dọc, hoặc màu cam này, hoặc những thứ khác nữa. Tần suất chúng xảy ra, và tần suất chúng xảy ra cùng nhau, và không xảy ra cùng nhau ở các phần khác nhau của hình ảnh. Và vì vậy, nếu chúng ta sử dụng mức độ tương quan giữa các kênh làm thước đo phong cách, thì những gì bạn có thể làm là đo lường mức độ mà trong hình ảnh được tạo của bạn. Kênh đầu tiên này tương quan hoặc không tương quan với kênh thứ hai. Và điều đó sẽ cho bạn biết trong hình ảnh được tạo, tần suất loại kết cấu dọc này xảy ra hoặc không xảy ra. Với màu cam nhạt này, và điều này cung cấp cho bạn một thước đo về mức độ tương đồng của phong cách của hình ảnh được tạo với phong cách của hình ảnh phong cách đầu vào. Vì vậy, bây giờ hãy chính thức hóa trực giác này. Vì vậy, những gì bạn sẽ làm là, cho một hình ảnh, tính toán một thứ gọi là ma trận phong cách. Ma trận này sẽ đo lường tất cả các mối tương quan mà chúng ta đã nói đến ở slide trước. Vì vậy, chính thức hơn, hãy để A lũy thừa L của chỉ số dưới Y ghi K biểu thị kích hoạt tại vị trí Y ghi K trong lớp ẩn L. Vì vậy, Y lập chỉ mục theo chiều cao, ghi lập chỉ mục theo chiều rộng, và K lập chỉ mục trên các kênh khác nhau.
Vì vậy, trong slide trước, chúng ta có 5 kênh, nhưng K sẽ lập chỉ mục trên 5 kênh đó. Vì vậy, những gì ma trận phong cách sẽ làm là bạn sẽ tính toán một ma trận được gọi là D siêu tập hợp dấu ngoặc vuông L. Đây sẽ là một ma trận có chiều NC nhân NC. Vì vậy, nó sẽ là một ma trận vuông. Hãy nhớ rằng bạn có NC kênh, và vì vậy bạn có một ma trận có chiều NC nhân NC để đo lường mức độ tương quan của từng cặp trong số chúng. Vì vậy, cụ thể, ET, L, K, K' sẽ đo lường mức độ tương quan của các kích hoạt trong kênh K so với các kích hoạt trong kênh K'. Trong đó, ở đây K và K' sẽ nằm trong khoảng từ 1 đến NC, số lượng kênh có trong lớp đó. Chính thức hơn, cách bạn tính VL, và tôi sẽ chỉ viết ra công thức để tính một phần tử, vì vậy các phần tử K' của phần tử này. Đây sẽ là tổng trên Y, tổng trên G của kích hoạt trong lớp đó, Y G K nhân với kích hoạt tại Y G K'. Vì vậy, ở đây, hãy nhớ, Y và G lập chỉ mục trên các vị trí khác nhau trong khối, lập chỉ mục trên chiều cao và chiều rộng. Vì vậy, Y là tổng từ 1 đến NH, và G là tổng từ 1 đến NW. Và K ở đây, và K phải lập chỉ mục trên kênh. Vì vậy, K và K phải nằm trong khoảng từ 1 đến tổng số kênh trong lớp đó của mạng Neutron. Vì vậy, tất cả những gì đang làm là tổng hợp trên các vị trí khác nhau của hình ảnh, trên chiều cao và chiều rộng, và chỉ nhân các kích hoạt với nhau của các kênh K và K', và đó là định nghĩa của DK K'. Và bạn làm điều này cho mọi giá trị của K và K' để tính toán ma trận D này, còn được gọi là ma trận phong cách. Và vì vậy, hãy lưu ý rằng, nếu cả hai kích hoạt này có xu hướng lớn cùng nhau, thì D sẽ lớn, trong khi nếu chúng không tương quan, thì D có thể nhỏ. Và về mặt kỹ thuật, tôi đã sử dụng thuật ngữ tương quan để truyền đạt trực giác, nhưng đây thực sự là hiệp phương sai chéo không chuẩn hóa, bởi vì chúng ta không trừ đi giá trị trung bình, và đây chỉ là nhân các phần tử này trực tiếp. Vì vậy, đây là cách bạn tính toán phong cách của một hình ảnh. Và bạn thực sự sẽ làm điều này cho cả hình ảnh phong cách S và cho hình ảnh được tạo V. Vì vậy, để phân biệt rằng đây là hình ảnh phong cách, có lẽ hãy để tôi thêm một dấu ngoặc tròn S ở đó, chỉ để biểu thị rằng đây là hình ảnh phong cách cho hình ảnh S, và đó là những kích hoạt trên hình ảnh S. Và những gì bạn làm là sau đó tính toán điều tương tự cho hình ảnh được tạo. Vì vậy nó thực sự là điều tương tự, tổng của Y, tổng của G, A, Y, G, K, L, A, Y, G, K, L, và các chỉ số tổng là giống nhau, như sau. Và bạn muốn chỉ định, đây là cho hình ảnh được tạo, tôi sẽ chỉ đặt dấu ngoặc tròn V ở đó. Vì vậy, bây giờ bạn có hai ma trận nắm bắt phong cách của hình ảnh S và phong cách của hình ảnh D. Và nhân tiện, chúng ta đã sử dụng bảng chữ cái D viết hoa để biểu thị các ma trận này trong đại số tuyến tính. Chúng còn được gọi là ma trận gram, hoặc chúng được gọi là các ma trận gram. Nhưng trong video này, tôi sẽ chỉ sử dụng thuật ngữ ma trận phong cách, nhưng đây là thuật ngữ ma trận gram thúc đẩy việc sử dụng V viết hoa để biểu thị các ma trận này. Cuối cùng, hàm mất mát phong cách, nếu bạn đang thực hiện điều này trên lớp L giữa S và V. Bây giờ bạn có thể định nghĩa đó chỉ là sự khác biệt giữa hai ma trận này, VL. T bình phương. Và đây là các ma trận, vì vậy tôi sẽ chỉ lấy chuẩn Frobenius,
Vì vậy, đây chỉ là tổng bình phương của sự khác biệt giữa các phần tử của hai ma trận này. Và chỉ để viết ra điều này, đây sẽ là tổng trên k phẩy của những khác biệt này. SKK phẩy trừ D, LDKK phẩy, và sau đó là tổng bình phương các phần tử. Các tác giả thực sự đã sử dụng các hằng số chuẩn hóa cụ thể này hai lần, một H và W ở lớp đó, và C ở lớp đó, và sau đó bình phương cái này. Bạn biết đấy, đặt cái này lên đây. Nhưng hằng số chuẩn hóa không quan trọng lắm vì chi phí này được nhân với một siêu tham số B nào đó. Vì vậy, để kết thúc, đây là hàm mất mát phong cách được định nghĩa bằng cách sử dụng lớp L. Và như bạn đã thấy trên slide trước, về cơ bản đây là chuẩn Frobenius giữa hai ma trận phong cách được tính toán trên hình ảnh S và trên hình ảnh D, chuẩn Frobenius bình phương, và sau đó với một hằng số chuẩn hóa bổ sung. Điều này không quan trọng lắm. Và cuối cùng, hóa ra là bạn có được kết quả trực quan dễ chịu hơn nếu bạn sử dụng hàm mất mát phong cách từ nhiều lớp khác nhau. Vì vậy, hàm mất mát phong cách tổng thể bạn có thể định nghĩa là tổng trên tất cả các lớp khác nhau của hàm mất mát phong cách cho lớp đó, mà chúng ta đã định nghĩa ở trên, được nhân trọng số bởi một tập hợp các tham số, bởi một tập hợp các siêu tham số bổ sung, mà bạn sẽ ký hiệu là lambda L ở đây. Vì vậy, điều này cho phép bạn sử dụng các lớp khác nhau trong mạng Neutron, cả những lớp trước đó, đo lường các đặc trưng cấp thấp tương đối đơn giản hơn như các cạnh, cũng như một số lớp sau này đo lường các đặc trưng cấp cao, và khiến mạng Neutron tính đến cả các mối tương quan cấp thấp và cấp cao khi tính toán phong cách. Và trong bài tập lập trình, bạn sẽ có thêm trực giác về những lựa chọn hợp lý cho siêu tham số lambda này. Và vì vậy, để kết thúc phần này, bây giờ bạn có thể định nghĩa hàm mất mát tổng thể là alpha nhân với mất mát nội dung giữa C, và D cộng với beta nhân với mất mát phong cách giữa S và D, và sau đó sử dụng gradient descent hoặc một thuật toán tối ưu hóa phức tạp hơn nếu bạn muốn, để cố gắng tìm một hình ảnh D, cố gắng giảm thiểu hàm mất mát key của D này. Và nếu bạn làm điều đó, bạn có thể tạo ra nghệ thuật Neutron trông khá đẹp. Và nếu bạn làm điều đó, bạn sẽ có thể tạo ra một số tác phẩm nghệ thuật mới khá đẹp. Vậy là xong cho chuyển đổi phong cách Neutron, và tôi hy vọng bạn sẽ có niềm vui khi thực hiện nó trong bài tập lập trình của tuần này. Trước khi kết thúc tuần này, chỉ có một điều cuối cùng tôi muốn chia sẻ với bạn. Đó là cách thực hiện các phép tích chập trên dữ liệu một chiều hoặc 3 chiều thay vì chỉ trên hình ảnh 2 chiều. Hãy chuyển sang video cuối cùng.